Anh, người đầu tiên cho tôi cảm giác được trân trọng và yêu thương chân thành. Anh cho tôi thấy được sự quan tâm và chở che anh dành cho riêng tôi, mặc cho có khoảng cách về không gian và thời gian. Chính vì sự ấm áp ấy mà tôi dần cảm nhận mình là người con gái may mắn vì được có anh. I know just how to whisper, and I know just how to cry. I know just where to find the answers, and I know just how to lie. I know just how to fake it, and I know just how to scheme. I know just when to face the truth, and then I know just when to dream. And I know just where to touch you, and I know just what to prove. I know when to pull you closer, and I know when to let you loose. And I know the night is fading, and I know the time's gonna fly. And I'm never gonna tell you everything I gotta tell you, but I know I gotta give it a try. And I know the roads to riches, and I know the ways to fame. I know all the rules, and then I know how to break them, and I always know the name of the game. But I don't know how to leave you, and I'll never let you fall. And I don't know how you do it, making love out of nothing at all. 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 Chính vì sự ấm áp ấy mà tôi dần cảm nhận mình là người con gái may mắn vì được có anh. Anh à, em đã là một người con gái của ba má em, là một người em gái trong nhà suốt 27 năm nay. Hôm nay, em cảm ơn anh đã cho em có một cơ hội được làm vai trò quan trọng của người phụ nữ, được làm vợ anh, được làm con dâu trong nhà anh, được làm mẹ của con anh.
anh và em đã vượt qua quá nhiều sóng gió trong cuộc tình này. Xin anh hãy bình tâm đối diện nếu sóng gió có nổi dậy thêm lần nữa và làm trụ cột cho gia đình nhỏ của chúng ta, anh nhé.